Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Mohamed nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nắm đội mũ kỳ lân như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình 4 màu len nha. Màu trắng, màu xanh da trời, màu vàng, màu hồng. Kim móc mình sử dụng kim móc 2.5mm và 1.25mm nha. Kéo cắt len, kim câu len, kim đánh dấu, một cặp mắt 4mm và một ít bông gòn bi để mình nhồi thú nha. Và bây giờ mình sẽ vào hướng dẫn chi tiết nha. Đầu tiên mình sẽ sử dụng len màu trắng để làm cái phần mũ nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Sử dụng kim 2.5mm nha. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 6V, mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Như vậy mình được một mũi V. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên luôn. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1x 1V. Mũi x sẽ là mũi móc đơn nha. 1x nè, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 1V. Mũi V sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1V. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x 1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x 1V 1x nha. Đây là 1x, mình đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1x. Như vậy là mình được một cụm 1x 1V 1x nha. Cụm tiếp theo 1x 1V 1x. Cụm tiếp theo 1x 1V 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 và hàng số 6 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 nè, mình đánh dấu lại nha. 2 3 4 5 6
7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng luôn nha. Sau khi móc đến cuối hàng số 6 thì mọi người cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Chỗ mình đang mưa nên là nó hơi đè đè một tí, mọi người thông cảm nha. Qua hàng số 7 lên một mũi móc xích. Hàng số 7 thì mình sẽ móc là 3x1v. Mình sẽ móc vào cái cạnh ngoài của nó thôi nha. Đây cái mũi móc của mình có 2 cạnh nè, thì mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài này thôi. Một, đánh dấu lại nha. 2 3 1v. 1 2 3 1v. Một 2 3 1v. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 30 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 8 lên một mũi móc xích. Hàng số 8 thì mình sẽ móc là 4x1v, nhưng mình sẽ tản mũi ra nha. Mình sẽ móc là 2x1v 2x. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 1v. 1 2. Như vậy là mình được một cụm 2x 1v 2x nha. Cụm tiếp theo 1 2 1v. 1 2. Cụm tiếp theo 1 2 1v. 1 2. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 36 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng. Kéo len ra cắt len luôn nha. Mình sẽ đưa sợi len ra phía sau nha. Đâm kim vào cái chân móc đầu tiên nè. Mình sẽ đâm từ phía dưới lên. Đó. Mình kéo cái sợi len qua. Sau đó mọi người sẽ dùng kim khâu để mình giấu sợi đi nha. Và như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần mũ nha. Mình cũng sẽ dùng len màu trắng để móc cái phần thân nha. Mọi người sẽ tìm cho mình cái hàng số 6 mà lúc nãy mình móc cạnh ngoài á. Thì bây giờ mình sẽ móc cạnh trong nha. Đây nè. Mình móc vào cái cạnh phía trong này. Kéo cái len qua. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái chân móc đó một mũi móc đơn. Kẹp luôn cái sợi thừa vào nha. Đánh dấu lại. Kéo cái sợi len này cho nó chặt lại nè. Ở hàng số 9 này thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Cứ mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi móc đơn. Kẹp luôn cái sợi thừa vào.
Móc tầm 4-5 mũi thì mình không cần kẹp theo sợi thừa nữa đâu nha. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng luôn nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 10 lên một mũi móc xích. Hàng số 10 và hàng số 11 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Một nè, mình sẽ đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào trong mũi đầu tiên luôn nha. Qua hàng số 12 lên một mũi móc xích. Hàng số 12 7 chân móc đầu tiên mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp để làm phần tay nha. Mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được một mũi hạt bắp. 8 chân móc tiếp theo mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6 7 8. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Mọi người cũng lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim nha. Mình kéo len qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6 7. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 13 lên một mũi móc xích. Hàng số 13 và hàng số 14 mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7
8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 14 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 15 lên một mũi móc xích. Hàng số 15 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp, cũng lấy len 4 lần luôn nha. 1 2 3 4. Mình cũng sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha, kéo len qua hết luôn. 5 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp, cũng lấy len 4 lần luôn. 1 2 3 4. Mình cũng sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha, mình kéo len qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 16 lên một mũi móc xích. Hàng số 16 thì mình sẽ móc là 12A, tức là 12 cái mũi giảm nha. Mũi giảm thì mình sẽ móc vào cái cạnh ngoài của nó thôi nha. Đầu tiên mọi người sẽ đâm kim từ phía dưới lên nè, vòng xuống đâm qua cái mũi bên cạnh, kéo len qua một lần nữa, mình được một mũi giảm nha. Hai, 3 4 5 6. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng luôn nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, lên một mũi móc xích, kéo len lên, mình tiến hành nhồi gòn vào luôn nha. Nhồi gòn xong thì mình sẽ tiến hành móc cái hàng cuối cùng nha, hàng số 17. Hàng số 17 thì mình sẽ móc là 6A, 6 cái mũi giảm nha. 1, đánh dấu lại. 2, 3
4, 5, mũi cuối cùng, 6. Sau đó mình trượt mũi vào chân mũi đầu tiên luôn nha. Kéo len ra, chừa một đoạn dài để mình khâu nha. Mình sẽ dùng kim khâu để khâu cái vòng tròn này lại nha. Mình sẽ khâu vào cạnh ngoài của nó thôi nha. Đây là cái mũi đầu tiên nè. Mình sẽ khâu từ đây, khâu cái cạnh ngoài của nó thôi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, đâm kim xuống, đâm qua cái mũi bên cạnh, sau đó đâm xuống cái mũi bên cạnh rồi mình giấu len luôn nha. Như vậy là mình đã làm xong phần thân của bé nấm rồi nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người gắn mắt nha. Mắt thì mình sẽ gắn giữa hàng 11 và 12. Đây là hàng số 9 nè, 10, 11, 12. Giữa hàng 11 và 12 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ gắn ở đây. Hai mắt sẽ cách nhau 4 mũi móc. 1, 2, 3, 4. Mình sẽ gắn vào đây và đây nha. Đây là mình đã gắn mắt xong nha. Mình sẽ sử dụng len màu vàng để làm bằng sừng nha. Mọi người sẽ tách lấy 2 sợi len để mình móc nha. Kim móc thì mình sử dụng kim móc 1.25. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 3 mũi móc đơn nha. 1, 2, 3. Sau đó trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên. Mình sẽ xoay nó qua, trượt mũi vào đây nha. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc chân móc đầu tiên là một mũi móc đơn nè. Sau đó đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Sau đó mọi người nhớ lộn cái mặt phải ra nha. Mình sẽ lộn nó ra. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Mà không đâm được mình cứ kéo dài cái sợi dây len này ra nha. Sau đó mình sẽ trượt mũi cho nó dễ nè. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 1 nè. Đánh dấu lại. 2, 3 và chân móc cuối cùng một mũi móc đơn. Bốn. Sau đó trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên này luôn. Kéo len ra, cắt len luôn nha. Như vậy là mình đã làm xong cái phần sừng rồi nha.
Mình sẽ dùng len màu hồng để làm phần vòng hoa trên đầu nha. Mọi người sẽ tách hai sợi len ra như vậy cho mình. Và mình sử dụng kim móc 1.25mm nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 5 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5. Sau đó mình kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng luôn nha. Kéo len qua, sau đó mình đưa cái sợi len xuống phía dưới luôn nha. Mình sẽ lộn cái mặt phải ra nè. Sau đó mình cột hai cái sợi len này lại. Cắt cái len thừa đi nha. Mọi người sẽ làm cho mình thêm một cái màu hồng giống như vậy nữa nha. Như vậy là mình đã làm xong hai cái hoa màu hồng nha. Mọi người cũng tách hai sợi len màu xanh da trời ra để mình móc cái phần vòng hoa còn lại luôn nha. Mình cũng sử dụng kim 1.25mm tạo một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 5 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, kéo len ra, cắt len nha. Đâm kim từ phía dưới lên để đưa cái sợi len xuống luôn. Mình lộn nó mà ra mặt cái phần mặt, mình lộn nó ra cái phần mặt phải nha. Cột hai cái sợi dây này lại với nhau. Cắt cái len thừa đi nha. Như vậy là mình đã xong cái phần vòng hoa rồi nha. Mình cũng dùng len màu trắng để mình móc cái phần tay nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái nút thắt. Sau đó móc lên 4 mũi móc xích, 1 2 3 4. Bỏ qua chân móc đầu tiên, móc vào chân móc thứ hai, một mũi móc đơn. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên nha. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Lên một mũi móc xích. Móc vào cùng chân móc đó thêm một mũi móc đơn nữa. Móc đối xứng qua cái bên dãy bính mà nãy mình móc nha. Mình sẽ móc vào cái chân kế tiếp này
một mũi móc đơn. Trong móc tiếp theo một mũi móc đơn, trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên này nhé. Kéo len ra, trừ một đoạn dài để chút nữa mình khâu nha. Cắt cái len thừa đi. Mọi người sẽ làm cho mình thêm một cái giống như vậy nữa nha. Như vậy là mình đã làm xong hai cái tay nha. Phần sừng thì mình sẽ gắn ở giữa hàng số 1 và số 2 nha. Mình sẽ gắn ở hàng này nè. Mọi người sẽ canh ở giữa giữa rồi mình gắn vào nha. Sau khi dán cái phần sừng vào xong thì bây giờ mình sẽ dán cái phần vòng hoa vào nha. Mình sẽ dán một cái màu hồng, một cái màu xanh, rồi một cái màu hồng nha. Mình sẽ dán xung quanh cái sừng như vậy nha. Đây là mình đã dán xong cái phần sừng và phần vòng hoa rồi nha. Bây giờ mình sẽ khâu tay nha. Tay thì mình sẽ khâu ở giữa hàng số 2 và hàng số 3. Sẽ là hàng này nha. Mọi người sẽ đâm kim vào đây. Sau đó đâm xuống phía dưới. Mình sẽ vòng lại nha. Vòng lại cái mũi ở phía sau của cái mũi mình vừa lên kim á. Này nè. Mình sẽ đâm xuyên qua cái chân móc ở đây. Sau đó đâm xuống dấu sợi luôn nha. Đó, như vậy là mình đã khâu xong một bên tay nha. Mọi người sẽ khâu tương tự cho bên còn lại luôn nha. Đây là sau khi mình gắn tay xong nha. Bây giờ mình sẽ thêu mắt nha. Đây là mình sẽ thêu ở hàng số 5 nha. Đây là hàng số 6 nè, hàng số 5 nè. Mọi người sẽ canh ở giữa giữa để mình thêu nha. Hai mắt cũng cách nhau 4 mũi móc nha. Mọi người sẽ đâm kim từ phía sau lên nè. Chừa một đoạn để chút nữa mình giấu sợi nha. Đâm kim qua đây. Sau đó mình sẽ đâm xuống. Mình đếm qua 4 mũi móc nha. 1, 2, 3, 4. Đâm kim vào đây. Rồi kéo nhẹ tay thôi nha. Bên đây mình cũng đâm ngang qua 2 mũi móc luôn. Sau đó đâm xuống phía dưới nè. Giấu sợi luôn nha. Như vậy là mình đã thêu xong cái phần mắt nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay, hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.